Bạn biết Steve Jobs, thiên tài sáng tạo ra iPhone, đã qua đời vì ung thư tụy. Nhưng bạn có biết căn bệnh của ông thực chất là một dạng cực hiếm, có thể chữa khỏi nếu phẫu thuật sớm không? Và hôm nay, chúng ta sẽ lật lại hồ sơ y khoa của Steve Jobs để tìm hiểu tại sao ông lại trì hoãn cả phẫu thuật định mệnh đó suốt 9 tháng và bài học đắt giá nào mà căn bệnh của ông để lại cho tất cả chúng ta. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ, bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu, và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu ung thư tụy. Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại xem sau khi rảnh nhé. Tháng 10 năm 2003, trong một căn phòng khám yên tĩnh, định mệnh đã trao cho Steve Jobs 2 lá bài. Lá bài thứ nhất là một sự may mắn tột cùng, một lỗi hiếm hoi của tử thần. Các bác sĩ thông báo ông có một khối u trong tuyến tụy, nhưng đó không phải là bản án tử hình mang tên ung thư biểu mô ống tuyến mà 95% bệnh nhân khác mắc phải. Không, ông mắc phải u tụy nội tiết, PNET, một dạng bệnh hiếm, tiến triển chậm và quan trọng nhất, có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu được phẫu thuật sớm. Đó là một cơ hội vàng, một lối thoát bất ngờ trong một căn bệnh vốn được xem là vô phương cứu chữa. Lá bài thứ hai là lời khuyên của y học, một con đường rõ ràng và đã được chứng minh. Phẫu thuật ngay lập tức, cắt bỏ khối u khi nó còn khu trú và ông có thể sẽ sống một cuộc đời trọn vẹn. Nhưng Steve Jobs, người đã dành cả đời để nghĩ khác biệt và thách thức mọi quy tắc, đã không chọn con đường đó. Ông đặt cược với tử thần. Trong suốt 9 tháng định mệnh, ông từ chối chiếc bàn mổ, từ chối y học chính thống. Thay vào đó, ông lao vào một cuộc thử nghiệm của riêng mình, ăn chay trường, uống nước ép, châm cứu và các liệu pháp thay thế. Ông tin rằng bằng ý chí và một lối sống khác biệt, mình có thể bỏ đói và khuất phục khối u. Thời gian trôi đi, 9 tháng quý giá như một dòng sông lặng lẽ chảy qua kẽ tay. Tháng 7 năm 2004, dòng sông đó đã đến biển. Kết quả chụp chiếu mới nhất cho thấy một sự thật phũ phàng. Khối u không những không biến mất, mà nó đã lớn hơn. Sự hối hận muộn màng đã đến. Steve Jobs cuối cùng cũng đồng ý phẫu thuật. Ca mổ Whipple, một trong những đại phẫu phức tạp nhất của ổ bụng, đã được tiến hành. Nhưng cửa sổ vàng để chữa khỏi hoàn toàn có thể đã bắt đầu khép lại. Cuộc chiến từ đây đã bước sang một chương mới, khó khăn hơn rất nhiều. Năm 2009, bóng ma ung thư quay trở lại. Lần này, nó đã di căn đến gan. Ông phải trải qua một ca ghép gan, một giải pháp gây tranh cãi và đầy rủi ro, một nỗ lực cuối cùng để giành giật sự sống. Và rồi, ngày 5 tháng 10 năm 2011, hành trình đó đã kết thúc. Steve Jobs qua đời, gần 8 năm kể từ ngày chẩn đoán. Một hành trình dài hơn tiên lượng của ung thư tụy thông thường, nhưng lại là một kết cục đầy tiếc nuối cho một trận chiến vốn đã có thể chiến thắng. Hãy tưởng tượng, tuyến tụy là một nhà máy đa năng dài khoảng 15 cm, nằm nép mình sâu đằng sau dạ dày. Nó có 2 phân xưởng hoạt động độc lập. Phân xưởng ngoại tiết sản xuất ra các enzyme tiêu hóa cực mạnh, đổ vào ruột non để phá rỡ thức ăn thành những mảnh nhỏ mà cơ thể có thể hấp thụ. Phân xưởng nội tiết sản xuất ra các hormone mà nổi tiếng nhất là insulin và glucagon để điều khiển lượng đường trong máu, giữ cho cỗ máy cơ thể hoạt động ổn định. Khi nhà máy này hoạt động trơn tru, mọi thứ đều hoàn hảo. Nhưng khi một tế bào trong đó nổi loạn, ung thư xuất hiện. Đây là điểm khác biệt của ung thư tụy. Loại 1, 95%, ung thư biểu mô ống tuyến, PDAC, cực kỳ hung dữ, tiên lượng rất xấu, tỷ lệ sống sau 5 năm dưới 10%. Loại 2, hiếm, 3 đến 5%, u tụy nội tiết, PNET. Đây là loại Steve Jobs mắc phải. Nó tiến triển chậm và có thể chữa khỏi nếu phẫu thuật sớm. Jobs đã có một lá bài may mắn. Tại sao ung thư tụy lại nguy hiểm đến vậy? Vì nó là kẻ giết người thầm lặng. Tuyến tụy nằm quá sâu nên giai đoạn đầu gần như không có triệu chứng. Khi các dấu hiệu xuất hiện thì thường đã muộn. Ung thư ống tụy, loại phổ biến, đau bụng trên lan ra sau lưng, vàng da, vàng mắt do u chèn ép ống mật, sụt cân không rõ nguyên nhân. PNET, loại của Jobs, triệu chứng còn mơ hồ hơn. Nếu khối u không sản xuất hormone thì nó có thể chỉ gây đau bụng không đặc hiệu. Nếu là u chức năng, nó sẽ sản xuất thừa hormone gây ra các triệu chứng kỳ lạ như hạ đường huyết, u insulinoma, loét dạ dày tá tràng nặng, u gastrinoma. Chính những triệu chứng hormone này đã giúp Jobs vô tình phát hiện ra bệnh của mình tương đối sớm qua một lần chụp MRI bụng. Để chẩn đoán chính xác, chúng tôi phải vào vai thám tử. Bước 1, xét nghiệm máu, tìm các chỉ dấu như CA199 tăng trong ung thư ống tụy hoặc chromogranin A tăng trong PNET. Bước 2, chẩn đoán hình ảnh, siêu âm, CT, MRI và đặc biệt là PET-H68, một loại vệ tinh đỏ thám cực kỳ nhạy chuyên dùng để tìm các khối u PNET. Bước 3, sinh thiết. Phương pháp tiêu chuẩn vàng là nội soi siêu âm, EUS,
luồn một ống soi có đầu siêu âm qua miệng xuống gần tụy, sau đó dùng một cây kim rất nhỏ chọc qua thành dạ dày để lấy một mẫu thi khối u, SNA. Mẫu ti mô này sẽ cho câu trả lời cuối cùng. Ngày nay, chúng ta có rất nhiều vũ khí để chống lại PNET. Phẫu thuật vẫn là lựa chọn hàng đầu nếu khối u còn khu trú. Phẫu thuật Whipple là một ca đại phẫu cực kỳ phức tạp. Với các khối u nhỏ, bác sĩ có thể chỉ cần bóc nhân khối u. Thuốc nhắm trúng đích và nội tiết. Somatostatin analogs, giống như những chiếc phanh hãm, làm chậm sự phát triển của khối u và kiểm soát các triệu chứng hormone. Everolimus, Sunitin, đây là những loại thuốc thông minh, hoạt động bằng cách cắt dây liên quan hoặc cắt nguồn cung cấp máu của tế bào ung thư. PRRT, thiết lập đồng vị phóng xạ, thụ thể peptide. Đây là một vũ khí tối tân. Hãy tưởng tượng nó là một tên lửa tầm nhiệt hạt nhân mini. Bác sĩ sẽ gắn một đồng vị phóng xạ nếu là lutetium 177 và một phân tử dẫn đường, DOTATAC. Tên lửa này sẽ tự tìm đến các tế bào ung thư PNET và phát nổ, tiêu diệt chúng từ bên trong mà ít ảnh hưởng đến mô lành. Đây là những vũ khí mà Steve Jobs đã có cơ hội sử dụng nếu không trì hoãn. Vậy tại sao 9 tháng trì hoãn của Jobs lại chết người? Một nghiên cứu lớn cho thấy, với bệnh nhân PNET có thể phẫu thuật, việc trì hoãn trên 3 tháng đã giảm đi 22% tỷ lệ sống sau 5 năm. Di căn gan thường xuất hiện trung bình sau 18 tháng nếu không can thiệp. 9 tháng của Jobs là một khoảng thời gian quá dài, đủ để các tế bào ung thư nhỏ nhất, vi di căn, có cơ hội trốn thoát và gieo mầm ở những nơi khác như gan của ông. Đây là bài học đắt giá nhất. Chế độ ăn uống lành mạnh, lối sống khoa học là những người bạn đồng hành tuyệt vời, nhưng chúng không thể thay thế y học chính thống, đặc biệt là phẫu thuật khi chúng ta có cơ hội chữa khỏi bệnh. Và nếu bạn chưa biết căn bệnh Crohn mà Mr. Beast mắc phải, click vào video này.